ơi, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một vòng tròn phẳng như thế này từ mũi kép đơn. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Các bạn tạo cho Noli một vòng tròn ma thuật. Cách tạo vòng tròn ma thuật như sau. Chúng ta sẽ quấn len quanh ngón tay trỏ. Sau đó dùng kim móc đâm kim vào vòng tròn. Lấy len lên. Rút ngón tay trỏ ra. Quấn len quanh tay. Sau đó các bạn sẽ lên cho Noli 2 mũi móc xích. Chúng ta đã tạo được một vòng tròn ma thuật và 2 mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình là 13 mũi kép đơn vào vòng tròn ma thuật. Chúng ta sẽ lấy len, đâm kim vào vòng tròn, kéo len lên, lấy len đi qua 2 vòng tròn trên kim, lấy len đi hết qua 2 vòng tròn trên kim. Các bạn đã tạo được mũi kép đơn đầu tiên. Chúng ta tiếp tục lấy len, đâm kim vào vòng tròn, kéo len lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim và đi qua hết 2 vòng tròn trên kim. Làm tương tự cho tới khi các bạn thực hiện hết được 13 mũi kép đơn. Sau khi móc xong 13 mũi kép đơn, các bạn sẽ rút sợi dây để thu hẹp vòng tròn lại. Sau đó các bạn sẽ trượt mũi vào chân mũi móc xích đầu tiên, kéo lên qua để khép vòng đầu tiên. Sợi dây đằng sau này chúng ta sẽ rút chặt để thu nhỏ vòng tròn ma thuật lại. Ở hàng thứ hai, các bạn sẽ lên 2 mũi móc xích. Đây chính là chiều cao của mũi kép đơn. Các bạn sẽ móc cho mình công thức như sau. Mỗi một chân mũi chúng ta sẽ móc 2 mũi kép đơn. Như vậy là ở hàng thứ nhất chúng ta đã tạo được 13 mũi kép đơn. Thì ở hàng thứ hai các bạn sẽ móc được là 26 mũi kép đơn. Các bạn lấy len, đâm kim vào ngay tại chân của mũi móc xích. Một mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn. Ở chân bên cạnh, chúng ta cũng móc 2 mũi kép đơn vào một chân. Các bạn sẽ trượt mũi cho mình để kết thúc hàng số 2. Tới hàng số 3, các bạn tiếp tục lên 2 mũi móc xích. Lấy len đâm kim vào chân của mũi móc xích, móc lên một mũi kép đơn.
Ở chân bên cạnh, các bạn sẽ móc 2 mũi kép đơn vào một chân. Chân tiếp theo, các bạn lại móc 1 mũi kép đơn. Chân tiếp theo, các bạn móc 2 mũi kép đơn. Ở hàng thứ tư, các bạn cũng lên cho mình là 2 mũi móc xích. Sau đó thì chúng ta lấy len. Các bạn sẽ móc 2 chân đầu tiên, mỗi một chân các bạn sẽ móc 1 mũi kép đơn. Ở chân thứ ba, các bạn sẽ tăng mũi bằng cách là móc 2 mũi kép đơn vào một chân. Như vậy là cứ móc 2 mũi đơn thì chúng ta lại tăng mũi. Một, 2, 'tăng mũi, 1 mũi, 2 mũi, 'tăng mũi. Các bạn lặp lại cho tới hết hàng. Sau khi móc xong được 4 hàng thì các bạn có thể nhận thấy được là quy luật khi mà chúng ta móc vòng tròn phẳng như sau. Đầu tiên là các bạn sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Chúng ta sẽ móc 13 mũi kép đơn vào vòng tròn ma thuật đó. Sau đó ở hàng thứ hai, các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân. Ở hàng thứ ba, các bạn sẽ móc 1 mũi đơn thì các bạn tăng mũi. Ở hàng thứ tư, các bạn móc 2 mũi đơn, sau đó chúng ta tăng mũi. Để tịnh tiến vòng tròn này to lên thì các bạn chỉ cần đơn giản là ở vòng tròn tiếp theo chúng ta sẽ tăng số mũi lên là 3 mũi thì tăng 1 lần. Ở hàng tròn tiếp theo, ở vòng tròn tiếp theo 4 mũi tăng 1 lần, 5 mũi tăng 1 lần, 6 mũi tăng 1 lần. Cứ liên tiếp như vậy cho tới khi vòng tròn đạt được chiều rộng mong muốn. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!